Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay thì mình sẽ mở hộp và ráp cho anh em một cái con quadcopter bằng Lego nha anh em ạ. Mình thấy con này cũng hay. Cái con này thì nó ra đời cách đây cũng khoảng 3 năm mấy rồi. Cái giá của nó là 531.000. Thật ra thì nó chỉ có 500.000 thôi. Ship thêm khoảng 31.000 nữa nha. Cái này là hàng ở nước ngoài cho nên là được bọc như thế này. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mở cho anh em xem nha. Đây là cái hộp của chúng ta đây. Cái này đã có người bóc ra rồi các bạn. Trong hộp to chúng ta sẽ có 3 hộp nhỏ. Tất cả mọi cái này đều được bóc ra hết rồi các bạn. Này, anh em nhìn cái lần này là biết lần bóc ra này. Có người mở cái này ra rồi. Này, mở ra nó mới có cái dấu lần này. Đây là bộ cánh này. Bản mạch này. Anh em sẽ có một cái cục pin. Pin này là 900 mAh. Tất cả các hộp này đều được bóc ra hết rồi, có dấu lằn hết trơn rồi. Wow. Con này là motor bao nhiêu nhỉ? Nhìn to quá. Wow. Cái tay điều khiển nó to thật sự luôn anh em ơi. Con này thì sẽ không có giữ độ cao nha, bởi vì cái này nó không có nằm chính giữa. Nút nguồn ở đây. Cái nút này là căn chỉnh này, tiến lùi trái phải. Còn đây có thể là tự cắt cánh tự hạ cánh này. Okay. Pin thì nó sử dụng 4 cục. Lưu ý với anh em là chơi cái con này, chơi mấy con này thì các bạn nên xem cuốn sách hướng dẫn sử dụng này để có thể chúng ta biết đường mà gáp, không thì không biết đường mà đâu mà gáp vô đâu. Ok, giờ mình sẽ tiến hành gáp con này lại cho anh em xem như thế nào nha. Đầu tiên thì các bạn cầm một cái hình vuông và thêm thanh ngang và 6 lỗ nha. Rồi. Bước 2, các bạn sử dụng những cái đế này, 2 đế xanh và 4 đế đỏ. Còn 4 cái màu đỏ các bạn cho vào 4 góc này. Bước tiếp theo các bạn sử dụng 2 thanh sáo này. Tiếp theo các bạn sử dụng thêm 4 thanh sáo này. Tiếp tục các bạn sử dụng một thanh 9 nha. Nhưng mà ở đây nó cho mình là thanh 8, nên là cái này bị lỗi rồi anh em ơi. Cái thanh dài nhất thanh 9 nó sẽ được gắn ở chỉ giữa này này. Đây, đáng ra nó phải là 9 nhưng ở đây nó chỉ được có 8 thôi. Thôi, chắc cái này là sơ suất bên kia nó lấy cho mình rồi. Thôi nhưng mà nghĩ như vậy cũng tạm đi, không sao. Sử dụng 2 thanh sáo này. Dùng thanh vuông này, chúng ta sẽ đặt nó trên đây. Lúc này các bạn cho cái mạch lên. Cái phần anten này các bạn hướng về cái phần đế động cơ xanh và phần đuôi thì các bạn hướng về đế động cơ đỏ. Tiếp theo chúng ta sẽ làm phần đế nha. Ở đây còn một cái miếng vuông này và một bọc 12 cái đệm này. 3 cái nha các bạn. Cái phần dưới này sẽ là phần đáy pin này. Ok, giờ mình sẽ gắn cổng động cơ vào nha. 6 cái động cơ. Và phần motor này thì nó sẽ phân cực nha các bạn. Như ở đây chúng ta sẽ có là 3 motor có 2 dây này, 3 motor có dây trắng và đen, 3 motor có dây đỏ và xanh. Trắng đen là motor L, còn đỏ xanh là motor S. Thì các bạn lắp như sau nha. Trắng đen này lên đây trước. Sau đó là cái motor S.
bạn nó theo sách này, L này, S này, L này, S này, L này, S này. Rồi chúng ta cắm dây theo như thế này luôn nha anh em. L, S, L, sau đó là S, L, S. Rồi các bạn quấn và cắm như thế này là ok nha. Đây mình thấy nó còn một cái lỗ gì ở đây nữa nè, nhưng mà hết dây rồi các bạn. Rồi bây giờ lắp pin vào thôi, gần như hoàn thiện rồi. Anh em cột 2 cọng dây thun để cố định cái cục pin lại nha, móc cục pin lại. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ gắn cánh nha. Trên mỗi cánh đều có ký hiệu hết nha các bạn. Như cánh này L mà, S này, L2 này, S1 này, S2 này. Rồi ok, như vậy chúng ta đã hoàn thành. Cũng đơn giản lắm các bạn, nó còn dư vài cái mà mình không biết nên là cái gì luôn á. Đây là bộ xe cua, đây là cục sạc và còn dư 2 cái này, và thêm một cái này nữa. Cái này chắc lấy đúng rồi, cái này chắc sử dụng để lấy cánh các bạn. Ok, vậy cắm pin vào thử nha. Ta-da, rồi đơn giản như vậy thôi các bạn ạ.